À, mũi Cà Mau. Nói chung là chúng ta đã đến mũi Cà Mau ở ngay Ngọc Hiển của Cà Mau đó. Khi mà mình đến Cà Mau ha, thì mình sẽ đi thêm khoảng 100 cây nữa là đến với đất mũi Cà Mau này. Và để chúng ta có thể là chụp hình nè, rồi bên cạnh đó mình lưu là những cái khoảnh khắc không quên ở nơi đây. Mà anh Thắng nè, phải công nhận á, sao mà mình đi nhanh dễ sợ luôn á. Em tưởng mười mấy tiếng đồng hồ luôn, ai ngờ. Tại vì chúng ta đi xe limousine Vũ Linh đó. Kìa, Tin, cái lá. Sao vậy? Cái lá làm sao? Cái lá nó... nó ở trên cây. Hiểu. Kìa nước, cây đước. Cây đước làm sao? Nó ở dưới nước. Trời ơi! Con nước kìa. Hả? Con, cái gì nữa? Con cò. Trời ơi. Sao con cò đâu nó có kìa, sao? Kìa thấy không? Nó đâu, nó sao vậy? Nó đang mò. Trời ơi, bậy bạ. Cái gì vậy? Tự nhiên đang ở cái mũi Cà Mau, tự nhiên nói cái gì nó mò làm sao? Không có, nó đang mò tôm bắt cá. Anh hay quá, chọc tiếng hoài nha. Bớt đầm trọng lại Thắng. Tới đây rồi, mình phải cảm nhận những cái điều không quên ở đây. Không có, Tìm biết sao không? Thực sự là ở trong thành phố lâu quá rồi, khi mà được về với thiên nhiên này, bao nhiêu cảm xúc nó ùa về, ôi sung sướng quá. Quả thật là cảnh vật rất là tuyệt đẹp. Wow. Và khi mà mình đến đây nữa, cái tự nhiên cái mình có rất là nhiều điều mà mình muốn bộc lộ ra hết, đúng không nè? Ủa, nhưng mà đừng nói đây là lần đầu tiên đến với Cà Mau nha. Lần đầu mà. Lần đầu tiên luôn đó hả? Nhưng mà lần đầu tiên đến đây vậy có tìm hiểu gì về Cà Mau, rồi đất mũi Cà Mau, rồi tất cả những cái điều thú vị ở đây không? Có chứ, chắc chắn là anh tìm hiểu rồi. Nhìn biết sao không? Cà Mau là điểm cuối cùng của đất nước, ai cũng biết rồi. Và rồi, Cà Mau còn có đất mũi Cà Mau này. Đây chính là điểm cực nam của Tổ quốc chúng ta. Có rừng U Minh Hạ, đó là rộng tới 82,86 km², trong đó có rất nhiều những loài động thực vật nguyên sơ từ xa xưa. Mà em nghĩ là chắc có cây đước. Chắc chắn là có cây đước rồi, về Cà Mau mà. Như hồi nãy đi trên đường thấy. Quá nhiều ha, đẹp thật á, những rừng đước luôn á. Và đặc biệt, Tiên biết gì không, dành riêng cho những người mà những cặp đôi lãng mạn, thích ngắm cảnh bình minh và hoàng hôn, bởi vì ở đất mũi Cà Mau là điểm duy nhất trên đất liền của chúng ta có thể ngắm bình minh ở biển phía đông và ngắm hoàng hôn ở bờ biển phía tây. Ôi hay quá. Phải công nhận sao anh Thắng hay quá vậy? Có thể biết hết được tất cả những cái điều mà Tiên hồi nãy giờ muốn kể cho anh Thắng nghe luôn á. Thì Tiên biết không, tại mình phải nghiên cứu trước khi mà mình đến một cái địa danh nào chứ. Đó chỉ là lý thuyết thôi. Rất là hay, nhưng mà thực sự là không chỉ lý thuyết mà mình thấy thực tế đây như thế nào luôn. Mà khi mà Thắng kể như vậy, cái cảm xúc của Tiên nó dạt dào thương nhớ Cà Mau nhiều hơn nữa. Mà nhất là nhớ về những cái món ăn ngon ở đây nha. Chẳng hạn như khi nhắc đến với Cà Mau là phải nhớ đến món cua năm căn rang muối. Rồi với món cá lóc thui rơm nè, hay là cá sặc bổi nè, rồi cá khô cá khoai nè, rồi ong rừng U Minh nè, hay là Tiên thích nhất đó chính là mỗi khi về đây được mọi người đãi tôm sú nướng luộc, rồi nấu rồi hấp, rồi nói chung là đủ thứ hết trơn. Nghe hình như là mình cần phải thôi, dừng lại đi, chịu không nổi nữa rồi. Thôi bây chúng ta đi ngay, đi thưởng thức những món ăn đó nha. Yeah. Trong xanh điếu chân người.
chiều thương tần tảo bao tháng ngày. Hoa là hoa lớn, thuyền ngựa xuôi giữa sông gần hào, rạch giếng rạch khơi cái tàu con nữ tôm cá kéo nhau về. Tiếng ghé phố phường kết qua, họ là họ lớn, nhớ ai ru câu họ gian diễn, xin ghé tìm nhau thương cả mau đất muối lòng vẫn giữ không. Tươi thắm in màu trời, hòn đá bạc trong xanh níu chân người. Họ là họ lớn, người Cà Mau chiều khó chiều thương tần tảo bao tháng ngày. Họ là họ cái tàu con nước tôm cá kéo nhau về. Họ là họ lớn, về Cà Mau tấp nập tiền ghé phố phường kết qua. Họ là họ lớn, nhớ ai ru câu họ gia diên, xin ghé tìm nhau cả mau đất muối lòng vẫn dương không về. Về Cà Mau cuối bản đồ tổ quốc, đường dù xa thương nhớ lòng không xa, thương người em gái nhỏ trong nắng chiều, thương cả mau ngày về nhớ. Trong nắng chiều thương Cà Mau ngày về nhớ nhau. Kia đầm dưới cái nước rợp bóng